Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình, lại là mình đây. Ok, thì trong thời gian vừa qua thì chúng ta đã quen với việc sử dụng AI theo kiểu là hỏi đáp. Đầu tiên thì mình sẽ mở browser lên, sau đó truy cập link, ví dụ là ChatGPT hoặc là Gemini. Sau đó mình sẽ nhập prompt và mình sẽ hỏi AI về một vấn đề nào đó. Thì AI sẽ đưa ra cho mình một cái output. Thì từ output đó mình sẽ copy này, hoặc mình sẽ xử lý, hoặc mình sẽ download, hoặc mình làm bất cứ cái gì đó. Nhưng mà mình vẫn phải thực hiện thủ công, đúng không? Thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu tất cả những cái bước vừa rồi thì mình có thể thì mình sẽ giao hết cho AI xử lý. Ok, thì trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu về OpenClaw. Thì OpenClaw không chỉ đơn thuần là một chatbot thông thường, mà OpenClaw là một autonomous agent framework. Thì đây là một cái, các bạn có thể hiểu đơn giản như OpenClaw là một cái người trợ lý assistant riêng của mình. Thì OpenClaw có thể lên kế hoạch này, coding này, hoặc là xử lý các task cho bạn. Thì khi mà các công việc hàng ngày của bạn lặp đi lặp lại thì bạn có thể sử dụng OpenClaw để có thể thay bạn làm. Để lấy ví dụ cho bạn hình dung, thì trong phim Marvel, Tony Stark có một người bạn tên là Jarvis. Thì Jarvis có thể điều khiển bộ giáp của Iron Man này, phân tích dữ liệu chiến đấu này, hỗ trợ nghiên cứu và thiết kế các công nghệ lõi, và cuối cùng có thể trò chuyện, tâm sự và đưa ra lời khuyên cho Tony. Thì bạn cũng có thể biến Jarvis thành của bạn. Bạn có thể tạo ra một cái Jarvis hoặc là nhiều Jarvis cho bạn nhờ vào OpenClaw. Ok, trong video này thì mình sẽ đi sâu vào kiến trúc của OpenClaw, các cái concept cơ bản để các bạn có thể nắm được tổng quan về OpenClaw nha. Ok, thì đây chính là trang chủ của OpenClaw. Thì các bạn có thể đăng nhập vào link là openclaw.ai. Thì OpenClaw có thể là quản lý inbox này, gửi email này, quản lý lịch này, và check cái lịch chuyến bay của các bạn thông qua những ứng dụng là WhatsApp hay Telegram này. Thì ở đây mình có thể cài đặt ở macOS này, Linux hoặc là Windows này. Ok, thì đây là những cái feature nổi trội nhất của OpenClaw. Đầu tiên thì OpenClaw có thể cài đặt ở dưới máy cá nhân của bạn. Thì điều này sẽ nhằm đảm bảo được độ an toàn, độ tin cậy và security về dữ liệu. Cái thứ hai là có thể tích hợp với nhiều cái app chat như là Telegram hoặc là WhatsApp. Cái thứ ba là personal memory. Thì personal memory là OpenClaw có thể lưu lại lịch sử cuộc trò chuyện, lưu lại các cái memory mà bạn đã trò chuyện với OpenClaw. Cái thứ là browser control. Thì OpenClaw sẽ có thể control được cái browser của các bạn để có thể thực hiện những cái tác vụ như là freeform này, hoặc là xử lý data từ cái nhiều nguồn. Thứ tư là full system access. Thì OpenClaw sẽ có thể là read and write những cái file ở dưới local của bạn, run shell command hoặc là execute script. Cái tư là mình có thể tích hợp những cái skill hoặc là plugin cho OpenClaw để có thể OpenClaw có thể thông minh hơn. Work with everything. Thì OpenClaw có thể tích hợp rất nhiều những cái tool, những cái app. Ví dụ ở đây bạn có thể nhìn thấy các app chat ở Telegram này, WhatsApp này, GPT này, Spotify này. Ok, thì phần tiếp theo mình sẽ giới thiệu tổng quan về sơ đồ của OpenClaw. Ok, để OpenClaw có thể tự hóa công việc thì đầu tiên mình sẽ tìm hiểu Brains và Memory. Thứ nhất, về Brains, LLM Provider. Thì kiến trúc của OpenClaw là plug and play. Để giúp bạn không bị phụ thuộc vào bất kỳ một provider nào, thì cần giải quyết bài toán phức tạp thì bạn có thể dùng GPT-4 hoặc là Claude. Nếu mà cần bảo mật tuyệt đối về dữ liệu thì bạn có thể dùng mô hình như là local, như là Ollama, chạy offline hoàn toàn. Thứ hai là về trí nhớ, memory management. Thì để AI không bị hallucination, OpenClaw chia bộ nhớ làm hai phần. Một là trí nhớ ngắn hạn, context window, thì trí nhớ ngắn hạn hoạt động như là RAM máy tính này, thì nó liên tục theo dõi và tóm tắt cuộc hội thoại để đảm bảo AI dùng không bị tràn context. Thứ hai là về trí nhớ dài hạn, VectorDB. Thì hoạt động như là một cái ổ cứng. Thì đây là nơi chứa toàn bộ cái dữ liệu của dự án này, dữ liệu của các bạn,
và những cái lịch sử cuộc trò chuyện của các bạn. Thì hai khối này thì sẽ trao đổi liên tục với nhau. Khi bạn giao task thì brain và memory sẽ móc nối với nhau để lấy đúng ra những cái tài liệu cần xử lý, kết hợp với trí nhớ ngắn hạn và trí nhớ dài hạn để tạo ra những cái bản plan hoàn hảo để đưa xuống điều phối cho AI Runner. Ok, khi mà bộ não đã sẵn sàng rồi, nhưng mà xảy ra vấn đề là làm sao để xử lý nhiều luồng công việc cùng lúc mà để không bị crash. Thì đây chính là nhiệm vụ của Gateway Controller và Agent Runtime. Thì đầu tiên, Gateway Controller thì ở đây đóng vai trò như là một cái trạm dung chuyển. Thì mọi yêu cầu từ những nguồn như là Telegram hay Discord, những cái channel mà các bạn tích hợp vào thì đều sẽ đi qua đây. Thì ở đây thì hệ thống sẽ tự động làm sạch nguồn dữ liệu đầu vào này, phân tách section để người dùng đưa vào hàng ngàn request và hệ thống vẫn có thể cân bằng tải được. Thì nhờ đó OpenClaw có thể phục vụ rất nhiều các cái user cùng một lúc mà không lo nghẽn. Thì thứ hai là Agent Runtime. Thì nếu Gateway thì lo ở vòng ngoài thì Agent Runtime nó sẽ nằm ở phía trong. Thì Agent Runtime sẽ đóng gói các system prompt chuẩn để request để cho LLM sử dụng và liên tục giám sát những cái ngữ cảnh. Thì quan trọng nhất ở đây thì đây là nơi thiết lập các cơ chế guardrails và môi trường sandbox như là Docker container. Thì ở đây thì AI có thể thoải mái thực thi code này, xử lý các tác vụ shell mà không phải lo lắng làm hỏng máy chủ gốc. Thì tóm lại thì Gateway và Agent Runtime xử lý những cái đoạn chat của mình thành những tác vụ chuẩn sẵn sàng để đưa vào Agentic Loop. Ok, tiếp theo thì đến Agentic Loop. Thì đây được gọi là trái tim của OpenClaw. Thì đây chính là việc phân biệt giữa một chatbot và một OpenClaw. Thì thay vì sinh ra một đoạn code rồi dừng lại để đợi mình copy, thì ở đây thì OpenClaw sẽ vận hành như là một cái hệ thống khép kín với 4 bước. Đầu tiên là sẽ lên kế hoạch plans. Thì khi nhận prompt thì agent sẽ không làm ngay mà nó sử dụng LLM để phân tích ra những cái task và subtask theo từng bước rõ ràng. Tiếp theo thì phần action, phần thực thi, nó sẽ gọi các công cụ skill để thực thi, ví dụ như là tự động mở terminal lên, gõ các lệnh cài đặt thư viện này, hoặc tạo file mã nguồn chẳng hạn. Cái thứ ba là phần observe, phần quan sát. Thì đây là điểm hay nhất của OpenClaw. Thì sau khi chạy lệnh thì agent sẽ tự động thu thập và đọc đầu ra output log này từ terminal hoặc kết quả hiển thị lên màn hình. Thì có nghĩa là những cái output của các bạn, những cái artifact thì OpenClaw sẽ quan sát và sẽ tổng hợp lại. Tiếp theo là bước cuối cùng là reflex, là phần đánh giá và tự sửa lỗi. Thì đây là một điểm hay của OpenClaw. Thì nếu mà mình phát hiện ra lỗi chẳng hạn như là thiếu thư viện, sai hay là sai cú pháp chẳng hạn, thì OpenClaw sẽ tự tìm hiểu nguyên nhân và tự cập nhật lại plans và gõ lệnh mới để thử cho đến khi nào chạy script thành công 100% thì thôi. Thì mình sẽ không phải động tay vào mà OpenClaw sẽ tự động phát hiện nhá. Thì đây là cái vòng lặp tự tư duy, hành động và tự sửa lỗi không ngừng nghỉ. Thì bạn có thể giao một task khó, sau đó đợi một khoảng thời gian thì OpenClaw sẽ hoàn thành xong công việc, thay vì mình sẽ phải manual sửa lỗi. Ok. Sau khi Agentic Loop đã lên plans và chốt phương án thì OpenClaw sẽ thực hiện những cái task và subtask đó. Thì thứ nhất thì execution suite thì sẽ bao gồm là local shell này để chạy trực tiếp những cái lệnh script Python hoặc là Node.js hay gõ lệnh trên hệ thống của mình.
Thứ hai là browser automation, thì đây là để tự động mở cái trình duyệt web để lướt web này, tìm kiếm thông tin hay testing UI. Cái thứ ba là file management, thì ở đây OpenClaw sẽ có quyền đọc này, sửa file này trực tiếp trên ổ cứng của mình. Thứ hai là channel adapter, thì khi mà chúng ta giao việc cho OpenClaw thì mình sẽ cần đến những cái channel, ví dụ như là Telegram này, Discord này, Slack, thì mình sẽ chat trực tiếp trên đó. Thì ở đây OpenClaw sẽ tích hợp qua API webhook, thì OpenClaw sẽ chuẩn hóa mọi cái tin nhắn đầu vào này, và khi làm xong việc thì agent sẽ không chỉ trả lời bằng những dòng text mà nó có thể gửi file kết quả này, hình ảnh biểu đồ, hoặc là tóm tắt log chẳng hạn, và có thể gửi ảnh chẳng hạn. Thì tóm lại thì đây chính là những cái hành động action. Ok, tiếp theo là phần skill và Claw Hub. Thì phần skill ở đây thì trong cái skill library nội bộ thì OpenClaw đã được trang bị sẵn những cái skill cơ bản như là viết code này, thực thi câu lệnh này, hay là triển khai container chẳng hạn. Thì tùy vào nhu cầu của các bạn thì AI sẽ linh hoạt sử dụng cái skill để giao dùng. Nhưng mà có một cái hay nữa là OpenClaw là một cái framework có khả năng mở rộng vô hạn, thì đó chính là Claw Hub. Thì đây bạn tưởng tượng như là Claw Hub này như là một cái hệ sinh thái của Apple thì dành riêng cho AI, rồi nó là một cái app store. Thì bạn hoàn toàn có thể customize được một cái skill mới này, ví dụ như là một cái tool tự động đọc báo cáo tài chính, hay là tích hợp một cái API nội bộ công ty. Thì sau đó bạn đẩy lên Claw Hub, thì mình sẽ tải xuống cái Claw Hub này và sẽ import vào trong cái hệ thống của mình. Thì ở đây sẽ có sự kết hợp giữa các module linh hoạt, và mình sẽ có một cái cộng đồng Claw Hubs này để liên tục upgrade mà không cần can thiệp vào mã nguồn gốc. Ok, tiếp theo thì sẽ đến phần multi agent và sub agent. Thì đây là một cái tính năng rất hay của OpenClaw. Thì mình có thể bảo với OpenClaw sẽ tạo những cái sub agent để có thể xử lý công việc của mình nhanh hơn. Thì ví dụ như là mình sẽ xây một cái ứng dụng xây dựng và phát triển khai một hệ thống microservice chẳng hạn, thì mình sẽ giao toàn quyền cho một manager agent là agent quản lý. Thì mình sẽ tạo những cái sub agent, thì agent quản lý sẽ chỉ có công việc là quản lý thôi, và sẽ phân công cho những cái sub agent làm những cái công việc của sub agent đó, ví dụ là coding sub agent chẳng hạn, ở browser sub agent, hoặc là researching sub agent. Thì mỗi sub agent sẽ có một cái nhiệm vụ riêng, và khi đó thì những cái sub agent này sẽ làm việc song song và tiết kiệm thời gian hơn. Thì sau đó thì khi mà các sub agent đăng công việc của mình thì sẽ tự động báo cáo lên agent manager. Thì đây là một cái kiến trúc khá là hay, thì mình có thể áp dụng vào những cái use case của mình. Ok, và cuối cùng là phần bảo mật và phân quyền. Thì ở trong OpenClaw thì mình có thể sử dụng role based access control, thì mình có thể phân quyền cho các agent và sub agent. Ví dụ như mình có thể phân quyền cho một sub agent là developer, thì chỉ có quyền sync code và test. Tiếp theo là mình có thể phân quyền cho một sub agent là auditor, thì auditor thì chỉ có quyền read only để xem log thôi. Thì cơ chế này đảm bảo là những cái sub agent thì không thể vượt qua cái rào cản phân quyền của mình để sử dụng những cái tài nguyên nhạy cảm. Tiếp theo là môi trường cách ly sandbox execution. Thì mình trong quá trình cài đặt thì mình có thể cài đặt OpenClaw chạy trên container này, hoặc là chạy trên những cái máy ảo riêng biệt, để tránh mục đích như là OpenClaw có thể trực tiếp chạy trên máy chủ xử lý của mình. Ok, thì đây là sơ đồ workflow architecture của OpenClaw. Thì bước 1 là bước
tiếp nhận inputs. Thì đầu tiên là người dùng sẽ nhập yêu cầu prompts từ Telegram hoặc Discord hoặc bất kỳ một cái channel nào. Thì sau khi gửi request thì channel adapter sẽ tiếp nhận, chuẩn hóa cái tin nhắn và xử lý các tệp đính kèm, ví dụ là attachment hoặc là metadata. Bước 2 là phần điều phối coordination, thì dữ liệu sẽ được đẩy sang gateway server. Tại đây yêu cầu sẽ được phân luồng vào các hàng đợi queue và quản lý theo từng phiên làm việc cụ thể, specific session. Bước 3 tại gateway server, thì trước khi đẩy yêu cầu sang khối thực thi thì gateway server sẽ giao tiếp với agentic skill library. Thì dựa trên yêu cầu đầu vào, hệ thống sẽ đưa ra các skill phù hợp, ví dụ là coding skill sẽ nếu cần viết code, research skill sẽ nếu cần tìm kiếm thông tin. Cấp quyền cho agentic loop, thì những kỹ năng được chọn thì sẽ đóng vai trò là các tool định hướng. Khi LLM tư duy và đẩy xuống agentic loop thì agentic loop sẽ sử dụng các cái skill này để thao tác chuẩn xác hơn. Bước 3 chuẩn bị ngữ cảnh context watch, thì yêu cầu đi qua agent runner, thì khối này đóng gói các cái prompt và giám sát những cái context trước khi được gửi đi. Bước 4 tư duy, thì LLM agentic loop thì hệ thống sẽ gọi API của các LLM provider, ví dụ như là OpenAI hoặc là Anthropic, thì cái này mình sẽ tùy vào cái model của mình sẽ tích hợp vào. Thì dựa trên những cái reasoning đó thì agentic group sẽ active để thực thi các cái công cụ chạy như là shell này, control browser hoặc là quản lý file ở trên local của mình, thì kết hợp với các kỹ năng nâng cao từ agentic skill library. Bước cuối cùng sẽ trả về kết quả output. Thì sau khi hoàn tất agentic loop thì kết quả cuối cùng sẽ được đóng gói và gửi qua response path và gửi trả lại người dùng trên cái channel của mình, ví dụ là Telegram hoặc là Discord. Vừa rồi thì mình đã giới thiệu tổng quan về architecture cũng như các concept cơ bản của OpenClaw. Thì nếu các bạn có thắc mắc gì thì có thể để lại một bình luận phía bên dưới nha. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye bye.